Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ một công thức bánh đang được yêu thích, đó là bánh bông lan kem tuyết. Bánh này thì quan trọng nhất là phần cốt bánh, làm sao để cốt bánh mềm xốp, để tủ lạnh không bị cứng và ăn tan trong miệng luôn. Thì cần có những cái điều lưu ý và những cái kỹ thuật riêng thì Diễm sẽ chia sẻ trong video. Đồng thời phần kem mình ăn kèm nó không có bị đặc hay là bị quá ngán. Cách làm như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp làm bánh bông lan kem tuyết với Diễm nha. Công thức hôm nay mình cần 6 cái trứng gà, và trứng gà này mình lấy ngay từ trong tủ lạnh ra luôn. Trứng gà Diễm cân luôn vỏ là 60g nha. Trứng gà này bây giờ mình sẽ tách lòng đỏ với lòng trắng ra riêng. Diễm lấy một cái chén nè, bây giờ Diễm sẽ đập trứng vào trong đây luôn, rồi sau đó mình sẽ lấy lòng đỏ ra riêng. Tùy mình ha, mình có thể dùng cái vỏ trứng mình tách lòng đỏ hoặc là những cái dụng cụ gì cũng được. Diễm thì Diễm thấy mình dùng tay mình lấy lòng đỏ ra rất là dễ. Đó, cứ nhẹ nhàng mình tách cái lòng trắng ra. Lòng trắng trứng sau khi mà tách xong Diễm cân lại được là 200g, hoặc trên lệch tí xíu cộng trừ 10g đều được ha. Bây giờ mình lấy màng bọc thực phẩm mình đậy lại. Rồi mình cho lòng trắng trứng này vào trong tủ đông đá. Lưu ý là tủ đông đá chứ không phải tủ lạnh nha. 60 phút, 1 tiếng ha, để cho cái lòng trắng này nó thiệt là lạnh. Lòng đỏ còn lại là 6 cái thì Diễm cân được là 100g, thì có thể trên là tí xíu không có sao hết ha, cộng trừ 10g đều được. Bây giờ Diễm đi giới thiệu về bột. Ở đây Diễm có bột bánh, hay ở Việt Nam nếu mà mình không có bột bánh thì mình dùng bột mì số 8 đó. Ở Na Uy thì Diễm mua bột bánh hiệu này. Công thức hôm nay mình cần 90g bột bánh, còn nếu không có bột bánh thì mình thay bằng 46g bột mì đa dụng và 46g tinh bột bắp. Diễm lấy một cái thau nhôm, tức là cái thau mình có thể cho lên bếp mình nấu được đó. Diễm cho vào 40g bơ, cái này là bơ có muối nha. Tiếp theo là 50g dầu ăn. Để tạo thêm cái độ mềm cho bánh thì ở đây Diễm có 45g sữa tươi và bên đây là 30g kem tươi. Nếu mà mình muốn bánh béo thì mình dùng theo công thức này, còn nếu mà mình thích cái bánh nó xốp, nó ít béo hơn thì mình làm 75g sữa tươi, hoặc nếu muốn mà béo hơn nữa thì mình dùng 75g kem tươi luôn. Tí xíu nữa Diễm sẽ quay cái bánh mà dùng hết 75g kem tươi cho mình xem ha. Mình sẽ bắt một cái nồi nước cho nó sôi lên như vậy, rồi mình hạ xuống lửa trung bình, mình để cái thau lên, rồi bây giờ mình sẽ khuấy đều cho bơ tan. Bơ mình làm chảy như vậy, chảy cách thủy ha, thì sẽ làm cho cái hỗn hợp này nó nóng lúc mà mình cho bột mì vào thì protein gluten của bột mì nó sẽ yếu hơn, làm cho cái bánh nó sẽ mềm, nó xốp và nó mịn hơn. Nếu mà mình có đồ đo nhiệt độ thì mình có thể đo nhiệt độ tối đa là 60 độ C ha. Còn nếu mà không có thì mình để ngón tay vào, mình thấy nó vừa nóng. Tức là nó nóng thì nó khoảng cỡ 40-50, đừng có cho nóng hơn 60 độ C thì có thể cái bánh mình nó sẽ dễ bị chai cứng. Nếu mà mình làm chưa quen thì mình thấy bơ vừa chảy là mình nhắc khỏi bếp được rồi, không có cần phải đợi cho thiệt là lâu ha. Nhắc khỏi bếp thì mình lấy liền bột mì mình cho vào. Cho bột mì vào thì mình khuấy đều ha. Nếu mà mình dùng công thức 45g sữa tươi và 30g kem tươi thì khi mà mình khuấy xong mình thấy cái hỗn hợp nó sẽ đặc lại, tạo thành một cái khối mềm như vậy. Đó. Nếu mà mình dùng 75g kem tươi thì cái hỗn hợp nó sẽ loãng như vậy. Như mình thấy cái lượng chất béo trong công thức nó sẽ ảnh hưởng tới cái độ đặc và loãng của bột ha. Ở đây lượng chất béo cao, vì vậy khi mình cho bột vào mình thấy nó sẽ loãng hơn nhiều. Lòng đỏ trứng gà này là 6 cái ha. Bây giờ mình cho vào đây 20g đường cát. Để cho bánh thơm hơn thì Diễm cho thêm 1 muỗng cà phê tinh chất vani. Rồi bây giờ mình dùng máy đánh trứng mình đánh cho cái lòng đỏ này nó bong lên. Máy Diễm là 350W thì đánh cái này Diễm để số 3 nha, có 5 số. Mục đích mình đánh bông lên như vậy để cho lòng đỏ trứng nó được ổn định thì cũng giúp cho bánh nó sẽ nở xốp hơn. Đó. Sau khi mà đánh bông đạt rồi thì mình cho chung vào cái hỗn hợp bột nha, cho hết vào luôn. Rồi mình khuấy đều là được. Vì công thức này mình cần cái độ ẩm cao, đồng thời khi mà mình cuộn lại thì nó không có bị nứt. Vì vậy cái lượng chất lỏng và chất béo nó nhiều, mình sẽ làm
mọi cách để cho cái bọt khí trong trứng được giữ được nhiều nhất, để cái bánh được nở tốt, nó xốp và nó không có bị chai cứng. Diễm sẽ lấy màng bọc thực phẩm đậy lại như vậy để tránh cho nó bị khô. Thường thì lòng trắng trứng mình để trong tủ đông đá được khoảng 50 phút là Diễm sẽ bắt đầu Diễm đi làm cái phần lòng đỏ này. Bây giờ Diễm đi giới thiệu về khuôn nha. Với công thức hôm nay thì cái khuôn mà hợp nhất là 30 x 40 cm, nhưng mà cái khuôn của Diễm thì nó chỉ có 25 x 38 cm thôi. Vì vậy Diễm thử thêm cái này. Cái này là cái khay nướng trong cái lò nướng nó có sẵn để tí xíu mình xem cái độ dày của bánh ha. Để cho khi mà mình lót cái tờ giấy nướng bánh được dễ dàng thì mình cho tí xíu dầu vào như vậy và mình thoa đều dưới đế khuôn và bên thành của khuôn luôn. Rồi mình cắt một cái tờ giấy nướng bánh vừa với cái khuôn mình lót vào. Như vậy thì cái tờ giấy nướng bánh nó sẽ bám chặt khi mà mình cho bột vào dễ dàng hơn. Mình chỉ cần lót cái tờ giấy ở dưới đế khuôn thôi cũng được rồi. Bây giờ mình đi chuẩn bị đánh lòng trắng trứng nha. Để đánh lòng trắng trứng thì Diễm lấy cái tô này, nó rất là dày. Nó dày để giúp cho nó giữ nhiệt tốt đó. Nếu mà nhiệt độ nhà mình nóng trên 28 độ C thì khi mình làm mình phải có cái thau nước đá hoặc là cái đai đá xung quanh cái thau đánh như vậy, để cho cái lòng trắng nó được ổn định, nên mình đánh chậm thì nó mới nở tốt, cái bọt khí nó mới giữ được. Thêm một nguyên liệu ở đây là cream of tartar 2 gram. Nếu mà mình không có thì mình có thể thay bằng 1 muỗng cà phê nước cốt chanh. Nhưng mà Diễm thấy nếu mà mình làm chưa quen, mình chưa có đánh lòng trắng trứng vững thì mình nên dùng cream of tartar này. Nó giúp cho lòng trắng rất là ổn định. Lòng trắng trứng Diễm để trong tủ đông đá chính xác là 60 phút luôn. Thì mình xem ở đây ha, nó sẽ đông đá nhẹ xung quanh cái thành của cái chén như vậy. Có thể đông hơn tí xíu vẫn được nha, nhưng mà đừng có loãng hơn. Nhất là nhiệt độ nhà của mình nóng đó, nhiệt độ nhà của Diễm bây giờ là 22 độ C. Mình cho lòng trắng trứng vào cái tô, rồi mình mang mình đi đánh liền luôn, mình đừng có đợi ha. Và Diễm cũng dùng cái máy đánh trứng cầm tay công suất là 350W, có 5 số thì Diễm để số 2. Và Diễm để số 2 xuyên suốt cái quá trình đánh luôn. Đầu tiên thì mình sẽ đánh cho cái lòng trứng này nó bong lên tí xíu. Rồi mình lấy muối 2 gram mình cho vào, mình nên cân ha. Cái lượng muối này thì Diễm thấy làm cho cái bánh nó có cái vị mặn mặn rất là ngon. Đó, sau khi đánh được khoảng thêm 10 giây nữa thì mình cho cream of tartar vào, cũng 2 gram. Nếu không có thì mình thay bằng 1 muỗng cà phê nước cốt chanh. Rồi bây giờ mình cứ nhẹ nhàng mình đánh ha, cho cái lòng trắng trứng này nó nổi lên như bột xà phòng thì khoảng cỡ 30 giây đó. Cái này là Diễm giữ nguyên cái thời gian mà Diễm đánh luôn. Đó, khi mình thấy đều như vậy thì bắt đầu mình cho đường, mình nên cân đường sẵn ha. Lượng đường là 80 gram và mình sẽ cho từ từ đường vào. Mình chia ra làm khoảng 5 cho tới 6 lần đó. Mỗi lần mình cho tí xíu vào. Mình đánh khoảng 10 giây rồi mình tiếp tục mình cho thêm đường. Bánh này đạt hay không là cái khâu đánh lòng trắng trứng này rất là quan trọng. Vì vậy Diễm chia sẻ rất là kỹ nha. Với cái cách mà mình cho lòng trắng trứng vào tủ đông đá như vậy thì khi mà mình đánh lòng trắng trứng nó nở chậm nhưng mà rất là chắc. Vì vậy khi mà mình làm mình nướng bánh, cái bánh nó sẽ nở đều, nó không có bị kiểu như là bị nở trong lò cao rồi ra ngoài nó bị xẹp hoặc nó bị bết bánh hoặc là bị chai. Và Diễm lưu ý là cũng tùy cái máy đánh trứng cầm tay của mình nha. Máy Diễm thì Diễm để số 2, đánh suốt quá trình luôn. Nhưng mà nếu mà mình đánh mà mình thấy cái lòng trắng nó không bong lên được thì mình phải tăng cái tốc độ máy lên ha, số 3 hoặc số 4. Và để cho cái lòng trắng trứng này đánh đạt thì thời gian ít nhất phải là 10 phút. Diễm có canh luôn. Thì Diễm thấy Diễm cho mình cái thời gian chính xác và mình cứ làm theo thôi. Tức là bắt đầu đánh là Diễm bấm đồng hồ. Thì Diễm đánh xong cái lòng trắng trứng này là chính xác 10 phút luôn. Công thức thì lúc nào Diễm cũng muốn đưa chính xác, nhưng mà lúc mà mình làm thì mình cũng phải để ý. Tại vì lòng trắng trứng nó lạnh nóng, nhiệt độ nhà cũng vậy khác nhau, và cái máy đánh trứng nữa. Quan trọng lòng trắng trứng mà mình đánh đạt là nó phải đặc, nó bóng, nó dẻo. Và sau 10 phút mình sẽ thấy nó tạo những cái vân nhắc lên. Nó sẽ có cái chớp ngoặt xuống như vậy. Đó, như vậy thì mình đánh đạt ha. Lòng trắng không có bị quá cứng hoặc là quá mềm. Hỗn hợp lòng đỏ và bột, nếu mà mình thấy cái mặt nó hơi khô thì mình khuấy lại cho đều, rồi mình mới cho lòng trắng trứng vào nha. Mình lấy khoảng 1/4 cái lượng lòng trắng trứng nè, mình cho vào cái tô lòng đỏ và bột.
Rồi bây giờ mình sẽ trộn. Diễm thấy tốt nhất là mình nên dùng cái phương pháp phô á. Mình trộn cho cái lòng trắng này và cái hỗn hợp lòng đỏ nó đều với nhau. Mình cố gắng làm sao mà mình giữ cái bọt khí của lòng trắng trứng á, càng nhiều càng tốt. Cái hỗn hợp bột này á, thì Diễm thấy nó không quá đặc đâu, vì vậy á, trộn cũng dễ dàng lắm. Đó, khi mà mình trộn đều rồi, hỗn hợp nó sẽ sệt như vậy. Thì mình cho vào lại trong cái tô lòng trắng trứng nha. Rồi bây giờ nhẹ nhàng mình dùng phương pháp phô nè. Mình trộn cho lòng trắng và cái hỗn hợp lòng đỏ nó đều với nhau. Thời gian này á, thì Diễm thấy tối đa là 1 phút thôi. Mình dùng cây quét bột đó, mình tém xung quanh cái thành của cái tô nè, rồi bên dưới cái đế của cái tô nữa, tại thường lòng trắng trứng ở dưới nó hay động lại đó. Nhẹ nhàng. Đó, mình xoay đều cái tô cũng được. Khi mà mình thấy đều hết là mình ngưng ha, mình đừng có trộn lâu quá, nó sẽ làm dở những cái bọt khí đó. Rồi mình cho liền vào trong khuôn. Lúc này thì mình đi làm nóng cái lò nướng trước nha. Lò nướng nóng đủ là mình cho bánh vào mình nướng liền. Lan mà không có bột nổi á, thì mình đánh bột xong là mình mang mình đi nướng liền ha, mình đừng có đợi, tại đợi càng lâu thì cái bọt khí nó sẽ bị dở. Đó, mình tán đều bột ra như vậy ha. Dùng cái cây quét bột đó, hoặc là con dao chà láng bánh kem á, mình làm cũng được. Rồi sau đó mình sẽ đập nhẹ khuôn như vậy. Nhưng mà Diễm thấy nó vẫn còn những cái bọt khí to đó, Diễm muốn cái bánh nó mịn. Vì vậy á, mình có thể dùng cái que tre nè, mình đi dài đường đều thiệt đều lên bánh như vậy. Thì những cái bọt khí á, nó sẽ đều, nó dở ra. Và cái bánh á, nó cũng được đều hơn, nó phẳng hơn. Cái này là tùy mình ha, cái bước này mình bỏ qua cũng được. Và Diễm sẽ cho bánh ở rãnh thứ 3 của lò từ dưới đếm lên, hoặc là rãnh giữa cũng được nha. Mình nướng bánh ở nhiệt độ là 170 độ C, 338 độ F, 2 lửa trên và dưới không bật quạt, thời gian là 20 cho tới 25 phút. Với cái khuôn này á, thì Diễm nướng 23 phút thì Diễm thấy vừa chín ngon. Và trong thời gian này á, thì mình sẽ chuẩn bị một cái khăn nhà bếp sạch ha. Mình để lên trên cái rãnh này luôn. Rồi Diễm dùng cái bình xịt nước nè, Diễm phun nhẹ một tí xíu nước lên trên cái khăn, giúp cho cái khăn nó ẩm á, thì khi mà mình úp cái bánh ngược xuống nó sẽ giữ cái mặt bánh á, cái da bánh nó không có bị tróc. Đó, sau 23 phút mình lấy bánh ra, mình sẽ dùng cái dao á, mình khợi nhẹ xung quanh thành bánh như vậy. Rồi sau đó mình úp ngược bánh lại nha. Bánh lấy ra khỏi lò mình úp ngược liền luôn, mình không có cần phải đợi. Và bây giờ mình dỡ cái lớp giấy bên dưới ra. Bánh rất là mềm, nở tốt lắm. Và mình dùng một cái khăn nhà bếp sạch nữa, mình đậy lại như vậy. Mình đợi cho bánh nó nguội khoảng 30 phút ha. Còn đây là bánh mà Diễm dùng cái khay của cái lò nướng đó. Do cái khay to, vì vậy bánh mỏng thì mình thấy cái da bánh nó sẽ bị phồng lên như vậy. Cái bánh nó càng dày thì cái mặt bánh nó sẽ mịn hơn. Đồng thời cái công thức này á, Diễm cũng dùng là 75g kem tươi thay vì là 45g sữa tươi và 30g kem tươi. Cái bánh nó béo hơn, vì vậy cái mặt bánh nó cũng sẽ phồng hơn, nó dễ tróc ra hơn. Đó, mình gỡ ra, rồi mình cũng lấy một cái khăn sạch ha, mình đậy lại như vậy. Trong thời gian đợi bánh nguội á, thì mình sẽ đi làm cái phần kem. Để tạo độ béo cho kem và không có bị ngán á, thì Diễm có 75g mascarpone. Còn nếu mà mình không có mascarpone á, thì mình có thể thay bằng kem phô mai. Và mình có thêm ở đây là 20g sữa đặc có đường, làm cho cái kem nó ngọt, đồng thời nó có cái vị béo thơm của sữa. Về đường á, thì Diễm dùng đường bột là 30g. Nếu mà mình không ăn được sữa đặc có đường á, thì mình có thể dùng 50g đường bột. Để cho cái kem thơm hơn thì Diễm có thêm 5g đường vani. Rồi mình cũng dùng máy đánh trứng cầm tay ha, mình để tốc độ trung bình, Diễm để số 3 nè. Và mình đánh cho những nguyên liệu này nó đều với nhau. Thời gian thì khoảng 1 phút à. Hồi nãy lúc mà đánh lòng trắng trứng Diễm quên nhắc là sau khi mà mình đánh lòng đỏ xong á, thì mình phải rửa cái que đánh cho thiệt là sạch nha. Lau khô ráo rồi mình mới đánh lòng trắng trứng. Sau khoảng 1 phút á, thì cái hỗn hợp nó sẽ đều như vậy. Kem á, thì Diễm dùng kem tươi ha. Nếu mà mình không có kem tươi thì mình dùng whipping cream. Mình cần là 300ml nha.
Mình cho hết 300ml kem tươi này vào chung với lại cái hỗn hợp mascarpone luôn. Rồi bật máy lên, mình để tốc độ trung bình và mình đánh cho kem nó đặc. Nếu nhiệt độ nơi mình ở mà nóng á, mình muốn cho kem nó ổn định hơn, nó không có bị chảy á, thì mình có thể dùng gelatin. Với công thức này á, thì mình cần 2 lá gelatin, mình cân là 2 gram ha. Mình sẽ lấy 100ml kem tươi ở trong công thức đó. Mình ngâm lá gelatin cho mềm, mình vắt thiệt là ráo nước, rồi mình cho lá gelatin vào 100ml kem tươi. Rồi mình bắt lên bếp, mình để lửa trung bình, mình khuấy đều. Mình thấy cái gelatin nó vừa tan là mình nhắc khỏi bếp liền. Rồi mình cho cái hỗn hợp kem đó vào trong ngăn mát tủ lạnh khoảng 30 phút là mình có thể mình mang mình đánh chung như vậy. Nếu mà mình để cái hỗn hợp kem tươi và gelatin trong ngăn mát tủ lạnh lâu thì nó sẽ đặc lại đó. Vì vậy lúc mà mình đánh cái kem nó lợn cợn lại không có ngon. Kem này thì Diễm thích đánh cho nó bông đặc lên như vậy để khi mà mình ăn cái kem nó xốp, nó không có bị ngán. Và bánh bông lan kem tuyết còn có thêm một cái lớp đường bột phủ bên ngoài. Thì cái lớp đường bột đó mình sẽ có cái loại đường riêng, nhưng mà nếu mà mình không có thì mình có thể tự pha. Thì Diễm dùng 20g đường bột nè, và Diễm có thêm 30g bột sữa. Cái bột sữa thì là bột sữa mình pha uống bình thường thôi, nhưng mà Diễm thấy mình trộn đường bột và bột sữa theo cái tỷ lệ này thì khi mà mình ăn á, cái bột sữa nó có cái vị béo và mặn mặn rất là ngon, đồng thời nó cũng lâu tan nữa. Nếu mà mình dùng đường bột không có bột sữa. Mình cho bột sữa và đường bột vào chung, rồi mình khuấy ra cho nó đều với nhau. Vậy là mình có cái hỗn hợp để mình tẩm bên ngoài bánh. Kem và cái phần phủ bánh này mình có thể chuẩn bị trước ha. Tại vì bánh khi mà mình làm xong 30 phút là mình nên cho kem vào. Như vậy sẽ dễ dàng hơn. Đó, Diễm lấy một cái tờ giấy nè. Bánh rất là mềm. Vì vậy lúc mà mình lật mình cũng hơi bị rung tay. Đó, làm thiệt nhanh nha. Chỉnh lại. Rồi mình chia bánh ra làm 12 phần bằng nhau ha. Với cái khuôn mà 30 x 40 cm thì Diễm thấy cái độ dày của bánh rất là vừa. Cái khuôn này nó nhỏ hơn, vì vậy Diễm thấy bánh hơi dày. Bánh mà dày quá lúc mà mình kẹp kem ngay giữa thì Diễm thấy cái bánh nó hơi căng, nó hơi khó hơn. Rất là mềm luôn và thơm nữa. Diễm thấy mình ăn cái bánh bông lan không này cũng rất là ngon rồi ha. Để Diễm quay gần cho mình xem. Bánh đạt thì mình thấy đó, cái bọt khí của bánh rất là đều, mềm nè, và lúc mà mình bẻ đó thì nó sẽ không hề bị gãy hay bị nứt. Cái phần da bánh thì có thể nó hơi bị nứt tí xíu, nhưng mà quan trọng là cái cốt bánh nó phải dẻo dai như vậy, nhưng mà mình ăn nó sẽ mềm xốp và nó tan trong miệng. Còn đây là bánh mà Diễm làm 75g kem tươi và dùng cái khay của cái lò nướng đó thì mình thấy nó mỏng hơn. Và cốt bánh này cái vị Diễm thấy ăn rất là ngon luôn. Nó vừa béo mà nó mặn nhẹ ha, nó lại mềm và nó tan trong miệng. Nhưng mà cái phần da bánh nó rất là dễ tróc ra ngoài, tại vì cái bánh nó mỏng, đồng thời cái chất béo, cái lượng chất béo trong công thức nó cao đó. Chia bánh xong thì mình sẽ cho kem vào bánh liền ha. Dễ dàng thì mình nên cho kem vào trong cái túi bắt bông kem đó. Đó, rồi mình bẻ bánh lại như vậy, rồi mình cho kem vào ngay giữa thôi. Cái bánh dày thì mình lúc mà mình cho kem, có thể mà kem nó không có dính thì mình nên trét trước một lớp kem mỏng lên bánh, rồi sau đó mình mới cho kem vào như vậy. Tùy mình thích mình có thể tém kem ra như vậy. Ra cái thành của bánh thì lúc mà mình phủ cái lớp đường bột và bột sữa này thì nó sẽ bám được nhiều hơn. Như vậy là mình đã làm xong rồi. Lúc mà mình cho vào hộp thì mình có thể cho thêm một lớp đường bột và bột sữa lên trên nữa. Để Diễm quay gần bánh cho mình xem. Bánh này Diễm thấy mình vừa cho kem vào mình ăn liền cũng ngon, mà mình bảo quản trong ngăn mát tủ lạnh cũng ngon luôn. Bánh này thì Diễm dùng 75g kem tươi trong công thức nè. Nhìn thì mình thấy cái độ xốp nó không bằng như là cái bánh mình dùng sữa và kem tươi, nhưng mà mình ăn mình sẽ thấy nó đậm và nó béo, nó thơm ngon hơn rất là nhiều. Còn đây là bánh mà Diễm dùng 45g sữa tươi và 30g kem tươi. Khi ăn thì mình sẽ cảm nhận được vị ngon của bánh, tuyệt vời lắm luôn. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với lại món bánh này. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.